Chào mừng bạn đến với kênh Mật mã khoa học, cùng bắt đầu một khám phá thú vị nhé! Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu một chuyến hành trình khám phá vô cùng thú vị. Các bạn cứ coi đây là một màn thu phóng tầm nhìn vũ trụ để tìm hiểu xem thực sự thì nhân loại chúng ta đang ở đâu trong cái thực tại mênh mông này. Bằng cách chất lọc dữ liệu từ các tài liệu thiên văn uy tín, chúng ta sẽ lột tả quy mô thật sự của không gian. Hãy chuẩn bị tinh thần nhé! Vì những gì chúng ta sắp đi sâu vào sẽ phá vỡ hoàn toàn những quan niệm thông thường của bạn về không gian, thời gian và đập tan mọi ảo tưởng về vị trí của con người. Đó sẽ là một hành trình đi từ những ảo giác đời thường đến tận cùng ria của vũ trụ khả khiến. Ok, cùng đi thẳng vào vấn đề nhé. Hãy bắt đầu với một con số nghe có vẻ rất nhỏ bé và quen thuộc thôi. Số 8. 8 phút, đó chính xác là khoảng thời gian mà ánh sáng cần để hoàn thành chuyến hành trình vĩ đại từ bề mặt mặt trời chạm đến trái đất của chúng ta. Ánh sáng là thứ di chuyển nhanh nhất trong vũ trụ rồi, vận tốc chừng 300.000 km/giây. Vậy mà nó vẫn phải mất tận 8 phút để vượt qua khoảng không gian trống rỗng đó. Nghĩa là sao? Nghĩa là mỗi khi chúng ta ngước nhìn lên bầu trời và tận hưởng ánh nắng rực rỡ, ấm áp, chúng ta không hề chạm vào hiện tại. Thực chất, chúng ta luôn luôn và mãi mãi chỉ đang nhìn vào quá khứ của vũ trụ. Thử nghĩ mà xem, sự thật là nếu mặt trời đột ngột tắt lịm ngay giây phút này, không một ai trong chúng ta hay biết cả. Toàn bộ nhân loại sẽ tiếp tục sống trong một cái gọi là ảo giác của hiện tại, trọn vẹn 8 phút nữa. Mọi người vẫn sẽ thông thả dạo bước trong công viên, những chú chim vẫn hót đón bình minh, vạn vật vẫn đắm mình trong ánh sáng. Chỉ khi 8 phút đó trôi qua, bóng tối đen kịt mới thực sự ập đến. Chà, điều này cho thấy những thực tại đi ngược hoàn toàn với trực giác thường ngày đang bủa vây xung quanh chúng ta. Và tin mình đi, sự thật đáng kinh ngạc này mới chỉ là chạm dừng chân đầu tiên thôi. Để thực sự thấu hiểu được vị trí hiện tại, chúng ta cần tua ngược lịch sử một chút, quay về với cái thời kỳ mà cái tôi của con người còn ngự trị vạn vật. Ở một bên của dòng lịch sử, chúng ta có mô hình địa tâm, được bảo vệ nghiêm ngặt bởi các nhà tư tưởng vĩ đại như Aristotle và Ptolemy. Suốt hơn 2 thiên niên kỷ, nhân loại đã nuôi dựng một sự kiêu ngạo khổng lồ, một niềm tin tuyệt đối rằng trái đất, quê hương của chúng ta, chính là trung tâm của mọi thứ, rằng mặt trời hay các vì sao xa xôi đều phải khiêm nhường xoay quanh chúng ta. Nhưng ở phía bên kia, lịch sử ghi nhận mô hình nhật tâm. Toàn bộ sự kiêu ngạo vĩ đại được vun đắp suốt 2.000 năm đó đã bị đập tan tành chỉ bởi một người đàn ông dũng cảm tên là Galileo. Và điều này minh họa một cách tuyệt vời quá trình mà nhận thức của con người bị thách thức dữ dội nhất. Bằng chiếc kính viễn vọng thô sơ của mình, Galileo đã hướng mắt lên bầu trời đêm và phát hiện ra những sự thật làm rung chuyển nền tảng tri thức. Trái đất hóa ra chỉ là một hành tinh bình thường xoay quanh mặt trời. Hơn thế nữa, ông nhìn thấy sao mộc có những mặt trăng riêng đang đều đặn quay quanh nó. Khoảnh khắc nhìn thấy những vệ tinh xoay quanh một thiên thể khác đã chứng minh một sự thật phũ phàng. Không phải mọi thứ trong vũ trụ đều tồn tại vì chúng ta hay xoay quanh chúng ta. Sự sụp đổ của cái tôi vĩ đại ấy chính là điểm khởi đầu thực sự cho cuộc tìm kiếm sự hiểu biết của nhân loại. Bây giờ, để não bộ chúng ta có thể thực sự hiểu được quy mô khổng lồ của hệ mặt trời, hãy cùng hình dung một phép so sánh tuyệt vời này nhé. Giả sử mặt trời rực lửa của chúng ta bị thu nhỏ lại thành một quả bóng có đường kính 14 cm, tức là khoảng chừng một quả bóng rổ cỡ nhỏ. Trong cái mô hình tỷ lệ đó, trái đất thân yêu, nơi chứa đựng toàn bộ lịch sử nhân loại, sẽ chỉ nhỏ xíu như một hạt cát. Nhưng khoan đã, hạt cát ấy không hề nằm ngay sát cạnh quả bóng rổ đâu. Nó trôi nổi cô độc cách quả bóng đó tận 15 mét. Hãy tưởng tượng 15 mét quả đề thực xem, tương đương với hàng chục sải bước dài đấy. Một khoảng không khổng lồ trống hoác bao quanh một hạt cát bé tí. Đó chính là hoàn cảnh thực sự của chúng ta. Cứ giữ nguyên hình ảnh hạt cát và quả bóng rổ đó trong tâm trí nhé. Bởi vì con số tiếp theo này chắc chắn sẽ khiến mọi người phải nín thở đấy. Sẵn sàng chưa? 700. Trong đúng cái mô hình tỷ lệ thu nhỏ mà chúng ta vừa thiết lập, khoảng cách từ quả bóng rổ mặt trời đến sao Diêm Vương, hành tinh lùn nằm tít tắp ở rìa ngoài cùng của hệ mặt trời, là một khoảng không vô tận lên tới 700 mét. Bây giờ, điều thực sự thú vị ở đây là nó phơi bày sự trống rỗng đáng kinh ngạc của hệ mặt trời, nơi chúng ta từng lầm tưởng là rất rộng lớn theo nghĩa đông đúc và rực rỡ. 700 mét đó tương đương với chiều dài của tận 7 sân bóng đá tiêu chuẩn ghép nối tiếp nhau. Hãy thử tưởng tượng việc đặt một quả bóng rổ ở một đầu gôn và sau đó mải miết đi bộ vượt qua chiều dài của 7 cái sân bóng rộng thanh thang chỉ để tìm thấy một vật thể nhỏ xíu bằng đầu ninh ghim đại diện cho sao Diêm Vương. Hệ mặt trời, ngôi nhà trực tiếp của nhân loại. Hóa ra, phần lớn cấu tạo của nó chỉ là những khoảng không tĩnh lặng, một sự trống vắng trải dài đến mức khó tin. Nhưng hệ mặt trời với 7 sân bóng đá trống rỗng đó, thật ra cũng chỉ là một vệt bụi siêu nhỏ mà thôi. Hãy tiếp tục thu phóng tầm nhìn ra toàn bộ dải ngân hà của chúng ta. Những con số ở quy mô này thực sự đánh gục mọi giới hạn của tâm trí. Dải ngân hà có bề ngang lên tới 100.000 năm ánh sáng. Nhớ lại tốc độ ánh sáng phi thường lúc đầu chúng ta nói không? Tốc độ có thể đi vòng quanh trái đất 7 lần dưới trong một giây ấy. Thế mà, đi với tốc độ khủng khiếp đó vẫn cần tới 100.000 năm ròng rã mới đi hết được chiều ngang của thiên hà này. Ở trung tâm của cấu trúc khổng lồ đó
là một siêu lỗ đen bạo lực nặng gấp 4 triệu lần mặt trời. Còn chúng ta đang trôi dạt vô định ở một nơi cách xa cái trung tâm cuồng nộ đó tới 27.000 năm ánh sáng. Vậy, điểm mấu chốt ở đây là gì? Hãy thử nhắm mắt lại và hình dung dải ngân hà như một siêu đô thị sầm uất rực rỡ ánh đèn. Trong cái siêu đô thị hoa lệ đặc nghẹt các vì sao đó, hệ mặt trời của chúng ta, chỉ là một ngôi nhà nhỏ lẻ loi nằm tít ở một khu ngoại ô hẻo lánh. Phép ẩn dụ tuyệt đẹp này thực sự giúp chúng ta nhận ra vị trí cô lập, xa xôi của chính mình. Chúng ta đơn giản chỉ đang cư ngụ ở một góc khuất yên tĩnh, vinh lặng của một thiên hà rực rỡ, cách rất xa vùng lõi trung tâm đầy hỗn loạn. Hãy tiếp tục để sự tưởng tượng đó đi xa hơn nữa nhé. Hãy đặt mình lên bề mặt băng giá, tối tăm của sao Diêm Vương ở rìa hệ mặt trời và nhìn ngược lại. Từ góc nhìn lạnh lẽo đó, trái đất, nơi chứa đựng toàn bộ lịch sử huy hoàng của nhân loại, mọi đại dương sâu thẳm, mọi ngọn núi hùng vĩ, mọi sinh mạng từng khóc từng cười, tất cả gộp lại chỉ co cụm thành một chấm sáng xanh mờ nhạt, nhỏ nhoi, lơ lửng bơ vơ giữa bóng tối đen đặc của vũ trụ. Sự bé nhỏ về mặt vật lý của thế giới chúng ta hiện lên thật trần tru ngay trong chính khu ngoại ô của mình. Hãy cùng chuyển sang phần tiếp theo và xem bức tranh này được mở rộng như thế nào nhé, vì sự choáng ngợp vẫn chưa dừng lại đâu. Ngay cả dải ngân hà khổng lồ kia với hàng trăm tỷ ngôi sao rực rỡ cũng chưa phải là tất cả. Vừa ra ngoài ranh giới của thiên hà chúng ta là một vũ trụ khả kiến vô tận, chứa đựng hàng tỷ thiên hà khác. Mỗi thiên hà vĩ đại trong số đó lại tiếp tục chứa thêm hàng trăm tỷ ngôi sao cùng vô số những thế giới vô danh mà tâm trí chúng ta khó lòng đo đếm nổi. Dải ngân hà hùng vĩ của chúng ta hóa ra lại chỉ là một hạt bụi lơ lửng trong một đại dương không gian rộng lớn đến mức đánh bại hoàn toàn mọi nỗ lực nắm bắt của trí tuệ con người. Tất cả những khoảng không tĩnh lặng, những quy mô vượt xa sức tưởng tượng đó đưa chúng ta đến một câu hỏi mang tính hiện sinh vô cùng sâu sắc. Sự nhỏ bé này có ý nghĩa gì? Sau khi đi hết chuyến hành trình ngoạn mục này, từ 8 phút ánh sáng đến hàng tỷ thiên hà rải rác trong đêm đen, chúng ta bị buộc phải đối mặt với tỷ lệ thực sự của vũ trụ. Nhưng sự nhỏ bé đến cùng cực của nhân loại liệu có đồng nghĩa với sự vô nghĩa vô vọng? Hay thực chất, nói chính xác hơn là chính sự nhỏ bé này lại minh chứng cho một phép màu tuyệt đích, rằng chúng ta là một phần có ý thức, biết suy nghĩ của một bức tranh tráng lệ mà ta mới chỉ đang chập chững bắt đầu học cách thấu hiểu. Có lẽ, hiểu được vị trí thực sự của mình không phải để cảm thấy tuyệt vọng trước sự mênh mông, mà là để nuôi dưỡng một sự tò mò vô tận và lòng kính sợ sâu sắc trước thực tại tuyệt đẹp này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.